Ai muốn yêu thì cứ việc yêu. Tình đơn phương như một quả bom, nhưng ta chẳng thể nào dứt bỏ. Muốn tỏ bày lại sợ em từ chối. Tôi không nỡ nhìn em thương đuối. Ôi tình đơn phương như quả bom sắp nổ, chỉ khiến lòng người thêm đau khổ. Người đó là tôi, cũng có thể là em, nên tôi liều ôm nó vào lòng, thà rằng tan nát trái tim tôi, chứ đừng làm em tổn thương dù chỉ là sợi tóc. Tập 5. Là con tắc kè của anh, con tắc kè của anh nó chạy ra rồi. Mau vào trong bắt nó đi, mau đi. Thằng cha đó, sao mày đến chết đi được? Nè, ngồi ra đi, cũng ra phải không? Tại sao Á Lương lại có những thứ này? Anh cảm thấy Á Luân thế nào? Thế nào là thế nào? Ý của tôi muốn nói là hai người ở chung một phòng là bạn cùng phòng, ngày đêm ở chung. Cảm giác của anh với hắn như thế nào vậy? Cũng được thôi. Qua việc hắn có chút ồn ào, không còn gì khác nữa. Tôi không còn thời gian đâu nha. Ý trời ơi, ý của tôi muốn nói là anh cảm thấy hắn có điểm nào đặc biệt không? Anh có nghe qua câu chuyện lưng sông bá cho chú Canh Đài không? Nghe rồi sao chứ? Anh mang câu chuyện ấy liên tưởng đến Á Luân thì anh sẽ hiểu rõ thôi. Chẳng lẽ Á Luân là... Hắn nói hắn vì người mà hắn thương mới vào học trường này. Không lẽ người ấy là mình sao? Sau này anh phải nhốt kỹ đó, đừng để nó chạy ra ngoài hù người ta nữa. Xem động tác của hắn cũng không mấy giống con gái. Có khi nào là mình suy nghĩ quá nhiều không? Không đúng. Hắn không có yết hầu, đã vòng cổ lại cắn vào mình. Chẳng lẽ hắn đúng là con này? Nè, cho tôi hỏi, bộ mặt của tôi có ghi kết quả xổ số sao? Anh cứ nhìn chằm chằm tôi như vậy là sao? Tôi hỏi anh nè, nếu như anh đã thương ai đó, anh sẽ làm gì? Để có thể tiếp cận người đó, có thể làm cho người đó vui, bất cứ chuyện gì tốt cho người đó tôi cũng sẽ làm. Để tiếp cận người mà anh đã thương nên anh mới vào học trường này à? Nè, có thể cho tôi biết người mà anh thương là ai không? Người mà tôi thương là Á Luân. Á Luân à, tôi Hai người có chuyện cứ nói, tôi ra ngoài nha. Tư Dư. Á Luân à, chắc anh làm bài tập vất vả lắm. Tôi đã làm một chút điểm tâm, anh mau nếm thử đi. Được, cảm ơn. Không có gì. Làm xong bài tập cho Thiên Thiên rồi, nhưng mà bài của Tinh Tinh vẫn chưa xong. Nếu như mình không nhanh chóng làm xong bài tập cho Tinh Tinh, chắc nó sẽ đánh gãy tay của mình luôn. Alo, lại phải muộn 5 phút hả? Thôi được, nhanh lên nha, tôi sắp phải đi ngay đó. Điền Nhi. Nè, hình như anh đã quên nói gì với em đó. Nói gì? Hôm nay là sinh nhật của người ta, anh không nhớ sao? Sinh nhật cái vậy? Nè,
Tại sao anh không có thành ý gì hết vậy? Em còn tưởng hôm nay anh sẽ đổi giày về để đi với em. Em đã xin phép nghỉ một ngày rồi đó. Vậy em đi vào chơi trước, và anh về sau anh sẽ đi với em được không? Không được. Sinh nhật một năm chỉ có một lần. Em muốn hôm nay anh ở bên em 24/24. Em trở nên bướng bỉnh từ lúc nào vậy? Á Luân sắp tới rồi đó. Muốn đổi giờ cũng đâu còn kịp. Em không biết đâu. Anh hãy cho em bướng bỉnh một lần này thôi. Từ lúc Á Luân chưa đến, anh hãy mang gọi điện cho hắn đi. Tư Dực, tôi không đổi giờ. Á Luân, năn nỉ anh mà, một lần thôi có được không? Không được. Tôi có thể trả thêm giờ học gấp 10 lần. Tôi không đổi giờ. Tiền học gấp 10 lần thì có thể mua được tôi sao? Tôi không có ý như vậy. Nhưng mà tôi... Đúng ra tôi cũng không muốn đổi giờ. Nếu như anh cho làm, chuyện gì cũng có thể dùng tiền để giải quyết. Vậy tôi cho anh biết, Từ Dực này không thích cái trò này đâu. Đi Nhi, chúng ta đi. Chúng ta bỏ đi như vậy có quá đáng đối với Á Luân không? Hắn quá đáng thì có, mà kệ hắn đi. Nhưng mà em thấy sắc mặt của hắn không được ổn đó. Con trai không có yếu đuối như vậy đâu. Lúc nãy mình nói có nặng lời quá không vậy? Một mình hắn ở lại lớp học sẽ không có vấn đề gì chứ. Từ Dực, anh đang nghĩ cái gì đó? Anh đang nghĩ nên dẫn em đi đâu đây mà. Anh không cần phải suy nghĩ nữa. Em đã sắp đặt xong rồi. Ok, chỉ theo ý em thôi. Đến nơi đây mừng sinh nhật, đặc biệt quá ha. Đương nhiên rồi. Nguyện vọng của em là sinh nhật này anh cùng em thực hiện một điều. Anh? Phải hướng về hồ cầu nguyện này cầu nguyện. Hồ cầu nguyện này thiêng lắm đó. Em nghe người ta nói hai người yêu nhau đến đây cầu nguyện, tiền xu của hai người trùng lên nhau á, thì chứng tỏ hai người đó có thể sống chung với nhau được hạnh phúc cả đời đó. Đinh Nhi, em quá mê tín rồi đó. Mê tín gì chứ? Em không biết đâu. Anh phải cùng cầu nguyện với em. Em thấy trước nha. Xong rồi, đến lượt anh chứ. Cái này chắc cũng được chứ. Cũng được thôi. Miễn sao cái mà anh đã dùng không giống người khác, có thể sẽ dễ nhận ra hơn. Vậy anh thảy nha. Ê, chờ một chút. Anh có thấy không? Tiền xu của em ở bên kia kìa. Anh nhắm kỹ mới thấy nha. Đâu có anh như vậy chứ. Làm ơn đi mà. Được rồi. Anh thảy rồi. Ở đâu vậy? Vẫn chưa thảy mà. Hả? Từ Dực. Được. Tại sao lại như vậy chứ? Không sao đâu. Chúng ta thử lại lần nữa. Em không tin tiền xu của chúng ta không trùng lên nhau. Nè, đừng có chơi nữa. Anh cảm thấy dớ dẫn lắm. Thử lại lần nữa được không? Hạnh phúc không phải cầu xin như vậy đâu. Cho dù tiền xu của chúng ta trùng nhau, chẳng qua là hên thôi, không chứng tỏ chúng ta sẽ mãi mãi bên nhau. Có đúng không? Anh nói cũng đúng. Chắc anh cảm thấy em ngốc lắm. Tại sao lại tin những lời truyền thuyết dớ dẫn như vậy chứ? Thật ra em cảm thấy không được yên tâm, cho nên cần có thêm nguồn động viên. Chỉ vì chưa bao giờ anh nói với em trong lòng anh có cảm giác gì đối với em hết. Anh... Khó trả lời lắm phải không? Em cho anh biết cảm giác của em đối với anh là em thấy anh giống như là một đám mây trên trời, luôn ở bên cạnh em.
Nhưng mà nếu gió thổi, anh sẽ trôi đi mất. Gió và mây cái gì chứ, nghĩ những thứ ấy làm gì? Hôm nay sinh nhật của em, chúng ta cần phải kiếm cái gì ăn mừng mới phải chứ. Anh biết có một nhà hàng rất là tuyệt, anh đãi em. Đi. Đồng xu trùng nhau sao mà ít quá. Xem ra cho dù hai người có yêu nhau tha thiết, muốn được ở bên nhau lâu dài mãi mãi, cũng không phải là một chuyện dễ dàng. Hả? Mình đã yêu thầm một người trước khi chưa bị cự tuyệt. Mình vẫn còn có hy vọng mà. Mong rằng có một ngày nào đó Từ Dực sẽ hiểu rõ tấm lòng của tôi. Chúng tôi sẽ trở thành một cặp tình nhân hạnh phúc nhất ở trên đời này. Trời ơi, không biết mình với người nào sẽ thành một cặp đây. Nếu như người đó là Từ Dực thì tốt biết mấy. Từ Dực. Tuyệt vời thiệt. Đúng là chúng ta sẽ được mãi mãi bên nhau. Cảm ơn anh đã đi với em. Hôm nay em chơi vui lắm. Em vui thì tốt. Vậy nghỉ sớm nha. Từ Dực. Hả? Không có gì. Không có gì thì tốt. Vậy em về nha. Anh có cần vào ngồi chơi không? Sáng mai anh còn phải tiết học, anh phải ngủ sớm. Nha Ngân, tại sao lại ở đây chứ? Bài làm của tôi. Tiêu rồi. Có phải là Thiên Thiên đã nổi giận không? Cô có tuyệt giao với mình không đây? Bây giờ mình phải làm sao? Tất cả báo cáo và bài làm là anh làm hết phải không? Tôi còn tưởng là Á Luân nữa. Thiên Thiên à, tôi... Chiếc chong chóng buộc trên xe đạp của tôi cũng là anh tặng phải không? Mình có nên nói cho Thiên Thiên biết không? Nếu như mình nói ra rồi, cô ấy có thay đổi ý định không đây? Nha Ngân à, anh nói đi. Anh mau nói đi. Đúng vậy, chiếc chong chóng là tôi tặng cho cô đó. Vậy tại sao anh không đưa tận tay tôi? Tôi cũng định là đưa tận tay cô, nhưng mà không sao có cơ hội, cho nên đành phải chờ ban đêm lén buộc lên xe đạp của cô đó. Tại sao như vậy chứ? Mình tưởng Á Luân thích mình nên mới tốt với mình như vậy. Cuối cùng tất cả đều là Nhan Ân làm hết. Tại sao lại là Nhan Ân? Tại sao như vậy chứ? Thiên Thiên à, câu nói này tôi đã để trong lòng lâu lắm rồi. Hôm nay nhất định tôi phải nói ra. Tôi... Tại sao lại tốt với tôi như vậy? Là vì tôi thích cô. Nhan Ngân à, tôi cảm ơn anh. Tại sao phải cảm ơn tôi chứ? Có thể làm việc cho người tôi thích, đó là những lúc tôi vui sướng nhất đó.
Đúng là rất cảm ơn tấm lòng và những gì anh đã làm. Nhưng mà dù sao đi nữa, người mà tôi thích vẫn là Á Luân. Chỉ một mình anh. Không được. Cô thích ai cũng được, nhưng mà không được thích Á Luân. Tại sao chứ? Tại sao tôi không được thích Á Luân chứ? Tại vì là Có phải là anh muốn cho tôi biết Á Luân đồng tính luyến ái? Tôi mặc kệ Á Luân có đồng tính luyến ái không, trong lòng tôi vẫn thích Á Luân, cũng như anh đã thích tôi vậy. Thật sự tôi không thay đổi đâu. Tôi không thay đổi mà. Ủa, đây không phải là tập vẽ của Thừa Phi sao? Tại sao lại như vậy? Về việc Thiên Thiên thích Tinh Tinh, mình cũng đủ nhức đầu rồi. Không lẽ Thừa Phi cũng thương Tinh Tinh sao? Ê, sao lấy đồ của tôi? Sao mà trong này toàn vẽ hình Á Luân? Không phải đâu. Vì tôi phải nộp bài vẽ phác họa. Khuôn mặt hắn dễ vẽ. Vậy sao? Rất ít người dùng con trai để làm người mẫu đó. Không phải lúc nãy tôi đã nói rồi sao? Khuôn mặt hắn dễ vẽ mà. Cái lý do gì kỳ vậy? Chắc không phải anh có ý gì với hắn chứ, có đúng không? Ê, đừng có nói bậy đó nha. Nếu để người khác nghe được á thì biệt hiệu sát thủ của tôi không phải tiêu rồi sao? Sát thủ gì chứ? Tôi thấy anh sắp bị giết rồi đó. Đây là câu nói đùa khó nghe nhất tôi được nghe từ đó đến giờ. Ê, Thừa Phi à, có khi nào anh đã phải lòng Á Luân không? Anh đang nói gì vậy? Giang Thừa Phi đây đường đường là một tay sát gái của học viện nghệ thuật Romeo. Tại sao có thể phải làm Á Luân chứ? Anh bị mát rồi hả? Hy vọng là tôi mát dây đó. Đúng là anh đã suy nghĩ quá nhiều rồi. Tôi bây giờ á, một lòng một dạ nghĩ đến Lê Xuyến. Người mà tôi phải lòng chính là Lê Xuyến. Như vậy anh hiểu rồi chứ? Không phải là anh dương đông kích tây cố ý thả bom để mà đánh lạc hướng chứ gì? Ai nói vậy? Tại sao tôi phải dương đông kích tây? Tinh Tinh ơi là Tinh Tinh, cả học viện nghệ thuật Romeo sắp bị cô quậy tung lên rồi. Bây giờ tôi sẽ đi tìm Lê Xuyến để chứng tỏ là tôi thích con gái thôi. Xin lỗi nha. Tránh ra đi. Stop. Không được nghĩ nữa. Không được nghĩ nữa. Không được nghĩ nữa. Giang Thừa Phi đây thích con gái. Tại sao lại để ý Tàng Á Luân, làm cho giới tính của mình rối loạn vậy chứ? Nhất định không thể được. Nhất định không thể được. Có chuyện gì? Vào trong rồi nói. Ê, anh làm gì vậy? Tôi tặng cho cô cái này. Người làm nhà anh lại phải làm việc suốt đêm hả? Chính tay tôi xếp đó. Sao cũng được thôi. Cho dù là anh hay là người làm của nhà anh đã xếp, nhưng mà anh không cảm thấy hành động như vậy là dớ dẫn lắm sao? Tôi thích cô, sao lại là dớ dẫn chứ? Đây là tấm lòng của tôi đối với cô. Vậy sao xếp ngôi sao tặng hoa hồng, giả bộ bỏ quên di động? Đây đều là chiêu thức cua gái của anh. Nếu như tôi tin lời của anh thì tôi sẽ là đứa con gái mát dây nặng nhất ở trên thế gian này. Đúng rồi, không sai. Những gì cô nói tôi đều nhận cả. Nhưng mà cô phải tin tôi nghiêm chỉnh lắm mà. Có nghiêm chỉnh cỡ nào tôi cũng không nhận đâu.
Tôi không tin trái tim của cô là sắt đá. Hãy nhìn thẳng tôi. Sao cô không dám nhìn thẳng tôi? Không dám nghĩ đến tôi, không dám tiếp nhận tình yêu, cũng không dám trao gửi tình yêu của mình. Đừng nói nữa, anh đừng nói nữa mà. Làm gì vậy? Buông ra. Anh làm gì vậy chứ? Ma lực của một nụ hôn lại lớn như vậy sao? Trước nay mình không để bất cứ ai đi vào trái tim mình. Tại sao do Thừa Phi hôn mình lại không cự tuyệt? Cảm giác trời đất xoay chuyển lơ lửng trên mây, tuyệt quá. Lạ thiệt, chìa khóa xe đâu rồi? Chết rồi, bây giờ biết làm sao đây? Chào cô Linh. Chào thầy Đống. Xe của cô bị sao vậy? Tôi bỏ quên chìa khóa trong xe, không có mang theo. Thầy có thể lấy giùm tôi không? Không thành vấn đề. Hả?